Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 186, sau khi Thạch Hạo gặp lại đồng đội, anh ấy đã liền cùng mọi người sắp xếp một cái kế hoạch, còn mình, anh ấy cũng liền tiến vào tu hành. Tuy nhiên, sau khi ép bản thân mình liều mạng tu ra luồng tinh khí thứ hai, nguyên thần của Thạch Hạo lại rơi vào bóng tối vô tận. Cùng lúc này, quân đạo, phương giả cổ đại của Thiên Quốc, tất cả đều hiện thân, trên gương mặt của bọn họ là vẻ cay nghiệt, toàn bộ từng bước tiến tới. Còn Thạch Hạo, bên trong bóng tối vô tận kia, nguyên thần của anh ấy không ngừng đấu tranh với những cảm xúc khó tả. Lúc này, nguyên thần của Thạch Hạo đang phải đấu tranh vô cùng kịch liệt, anh ấy vùng vẫy muốn thoát ra khỏi nơi đó. Trong đầu Thạch Hạo lúc này, hình bóng Thạch Thôn rồi Hỏa Linh Nhi cùng Thanh Y và Liễu Thần, gia đình, Vân Hy, tất cả hình ảnh đó chậm rãi hiện ra. Những mảng ký ức này nó như thôi thúc Thạch Hạo phải sống sót và trở về. Trong tình huống mơ hồ đó, Thạch Hạo tựa như lờ mờ đã nhìn được luồng tiên khí thứ hai xuất hiện, thế nhưng nó vẫn chẳng có chút nào rõ ràng. Ở bên ngoài lúc này, đám người quân đạo cùng Cổ Thánh Tử và Quái Thai Thiên Quốc đã dẫn theo rất đông người đến. Nhìn Thạch Hạo đang ngồi lặng lặng ở trước mắt, bọn họ gương mặt hiện lên sát ý mãnh liệt, giờ khắc đó bọn họ muốn lấy mạng Thạch Hạo. Tuy nhiên, vào thời khắc đó, đồng bạn của Thạch Hạo đã liền xuất hiện rồi chắn trước người anh ấy bảo vệ Thạch Hạo trong lúc quan trọng nhất. Còn Thạch Hạo, vào giờ khắc này, sau khi chìm vào bóng tối, anh ấy phải chịu rất nhiều sự công kích đến từ sức mạnh hư vô nào đó. Chẳng những vậy, nó còn như một nhà lao giam cầm anh ấy lại bên trong, khiến nguyên thần của Thạch Hạo cũng không có cách nào thoát ra. Bên ngoài, từng luồng trận pháp quanh cơ thể Thạch Hạo cũng đã sáng lên, bảo vệ anh ấy tránh khỏi cường địch đang tấn công. Thấy thế, Cổ Thánh Tử nhìn quân đạo nói, khi nào Hoang Thần Hùng quay lại, người hãy thừa cơ khi hắn chưa kịp ứng phó, triệt để diệt trừ hậu họa này. Dứt lời, Cổ Thánh Tử tung đồng xu lên rồi ngồi xuống, hắn bắt đầu dùng ra Cửu Thiên Thập Địa Kinh để tìm nguyên thần của Thạch Hạo. Sau khắc đó, khi bên ngoài đám người kia gây rối, ở bên trong, Thạch Hạo cũng phải chịu đựng những nỗi đau cực kỳ lớn. Tuy nhiên cũng nhờ vậy mà nguyên thần của Thạch Hạo mơ hồ cũng tỉnh táo lại và dường như thoát khỏi vực sâu vô tận. Cũng trong lúc đó, ở một nơi thật xa, không biết vì sao Liễu Thần lại xuất hiện. Sau đó bàn tay nàng khẽ động, từng nhánh liễu tỏa ra. Cứ như thế, toàn bộ cơ thể nàng đã được bao trùm bởi những cành liễu mềm mại, pháp lực không ngừng tỏa ra như muốn trợ giúp Thạch Hạo. Thế nhưng cũng chẳng biết chuyện này là như thế nào, còn nguyên thần Thạch Hạo sau thời gian dài, nó rốt cuộc cũng tỉnh táo lại. Sau khắc đó, nhìn qua nguyên thần của Thạch Hạo dường như có gì đó khác biệt, nó mang theo hơi thở vô cùng lạnh lẽo. Xung quanh nguyên thần là một con dao long đang thè lưỡi trông vô cùng đáng sợ, ánh mắt của nó cứ như Thạch Hạo vậy, tràn đầy một màu huyết sắc. Bất chợt, nhìn qua một cái khe hở, Thạch Hạo nhìn thấy được cảnh tượng bên ngoài đám người quân đạo đang hành động thì tức giận. Trong giờ khắc đó, nguyên thần của Thạch Hạo lẩm bẩm nói, tính toán rất tốt, đáng tiếc là ta đã quay trở lại. Dứt lời, từ trong hư không, thân thể Thạch Hạo chợt phóng lên, nguyên thần giống như con rồng gầm thét rồi từ trên trời cao bay xuống. Cứ thế, nguyên thần lại trở về cùng với thân thể hòa làm một. Cứ như thế, ánh vàng tràn ngập nơi đây, tinh khí không ngừng vờn quanh cơ thể Thạch Hạo. Giờ khắc đó, cả người anh ấy đã lơ lửng giữa không trung, trên người, bộ quần áo khi xưa cũng biến mất. Nhìn qua, Thạch Hạo đã có chút khác thường, vẻ lạnh lẽo nhưng lại thư thái vô cùng xuất hiện. Sau lưng anh ấy là một cái động thiên khổng lồ, tỏa ra uy áp vô cùng mạnh mẽ. Rốt cuộc, Thạch Hạo đã trở lại mang theo sức mạnh khủng bố nhất, năng lượng bạo phát làm nơi đây toàn bộ phải kinh ngạc. Sau khắc đó, nhìn vào ánh mắt của Thạch Hạo, bất kể là Quái Thai Thiên Quốc, Cổ Thánh Tử hay là quân đạo, bọn họ đều phải sợ hãi. Còn Thạch Hạo mang theo ánh mắt sắc bén, anh ấy cũng bắt đầu hành động. Rất nhanh, theo cái phất tay của Thạch Hạo, từ trên trời cao, một cây kiếm khổng lồ đã phóng thẳng xuống đỉnh đầu của Cổ Thánh Tử. Đối diện với nó, Cổ Thánh Tử cùng quân đạo và Quái Thai Thiên Quốc cũng liền hành động. Rất nhanh, bọn họ cũng liền hợp lực. Rất nhanh giữa không trung xuất hiện từng bóng ảnh khổng lồ, sau đó bảo thuật xuất ra, bọn chúng cùng Thạch Hạo giao chiến. Cứ thế, một trận chiến kinh điển nhất từ trước đến nay đã nổ ra, thế nhưng Thạch Hạo quá mạnh, sau khắc đó anh ấy còn chưa dùng toàn lực. Có thể nói, sau khi thành công tu ra luồng tiên khí thứ hai, Thạch Hạo đã bỏ xa đám người kia về trình độ rồi, thế nhưng cũng không biết Thạch Hạo sẽ làm gì với đám người kia. Diễn biến của trận chiến này khá dài, đúng là tập đặc biệt của thế giới hoàn mỹ, chắc chắn đồ họa cùng thời lượng sẽ là tuyệt vời. Và để biết thêm chi tiết hơn về tập đặc biệt này, chúng ta cùng nhau chờ đợi ngày 31 tháng 10 các bạn nhé! Đến đây thì hết tập 187 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.